Sẽ ra sao nếu bạn đang trên một con thuyền du lịch và chỉ trong chốc lát, bụng trôi sầm lại, một cơn giông bất ngờ nổi lên, con sóng khổng lồ mà bạn chỉ thấy trên phim ảnh bỗng nhiên xuất hiện và lật úp con tàu của bạn? Giữa làn nước lạnh giá, tiếng gào thét của gió và sự hỗn loạn tột cùng, bạn sẽ làm gì? Phản ứng bản năng của bạn lúc đó có cứu sống bạn hay không? Hay ngược lại sẽ đẩy bạn vào nguy hiểm lớn hơn? Đây không phải là một kịch bản phim hành động. Đây là sự thật đã xảy ra tại vụ chìm thuyền tại Quảng Ninh, Việt Nam ngày 19 tháng 7 năm 2025. Bài viết này không nhằm mục đích gieo rắc nỗi sợ hãi. Ngược lại, nó được tạo ra để trở thành một chiếc phao cứu sinh tri thức, một bản kế hoạch chi tiết được đúc kết từ những nguyên tắc khoa học về sinh tồn và kinh nghiệm của các lực lượng cứu hộ trên toàn thế giới. Bởi vì trong những thời khắc sinh tử, sự bình tĩnh bắt nguồn từ hiểu biết chính là vũ khí mạnh mẽ nhất. Hãy cùng nhau tìm hiểu cách để sống sót, không phải bằng may mắn, mà bằng tri thức. Đầu tiên, bạn sẽ nghe thấy tín hiệu sơ tán, có thể là tiếng còi hoặc thông báo trên loa của thuyền trưởng. Hãy lắng nghe chăm chú. Và bây giờ, bạn phải chấp nhận sự thật không tưởng sắp xảy ra và con thuyền của bạn đang chìm dần xuống nước. Cố gắng giữ bình tĩnh, bạn không có thời gian để hoảng loạn. Phản ứng tự nhiên của con người khi đột ngột bị nhấn chìm trong nước là hoảng loạn, vùng vẫy và nín thở một cách vô thức. Nhưng đây chính là sai lầm chết người đầu tiên. Sự hoảng loạn làm tim bạn đập loạn xạ, đốt cháy lượng oxy quý giá trong phổi và làm lu mờ mọi khả năng phán đoán. Não bộ của bạn cần oxy để suy nghĩ một cách logic. Nếu bạn đang ở trong cabin, hãy mặc ngay phao của mình và lấy bất cứ thứ gì khác có thể giúp bạn sau này. Tuy nhiên, nếu bạn nhận ra rằng mình sắp hết thời gian, hãy cứ để lại tất cả tài sản của bạn và nhanh chóng cứu lấy mạng sống của mình. Đó là về việc ưu tiên, bạn biết đấy. Nhưng nếu bạn vẫn còn chút thời gian, hãy mặc tất cả quần áo chống nước mà bạn có, dù là găng tay, áo khoác hay thứ gì đó để bảo vệ đầu. Bước tiếp theo có thể trở thành bước ngoặt cuộc đời, là đến nơi an toàn. Và để làm được điều đó, bạn cần tuân thủ răm rắp chỉ dẫn của thủy thủ đoàn. Những thành viên thủy thủ đoàn này biết rõ con tàu và được đào tạo đặc biệt về các quy trình cứu hộ. Đó là lý do tại sao bạn chỉ nên hành động một mình nếu không có ai phụ trách việc sơ tán. Nếu bạn không có ai để theo và mọi người xung quanh thì đang la hét, hãy nhớ hai điều quan trọng: đi lên trên và đi ra ngoài. Trong khi làm vậy, bạn có thể thấy mọi người đổ xô về các tầng thấp hơn của con tàu hoặc thậm chí là trung tâm của nó. Đừng ngạc nhiên, đó là cách mà sự hoảng loạn hoạt động. Đáng tiếc, các nghiên cứu cho rằng chỉ có 35% người có thể giữ bình tĩnh trong tình huống nguy cấp. Nếu bạn là một trong những người may mắn đó, hãy giúp các hành khách khác định hướng lại. Không thôi hành động của họ có thể làm chậm quá trình sơ tán. Hơn nữa, những người hoảng loạn có xu hướng quên mình, xô đẩy nhau và gây nên những thương tích không đáng có, đặt bạn vào tình thế nguy hiểm hơn nữa. Nhân tiện, khi hoảng loạn, một số người có thể chỉ đơn giản là đứng yên vì sợ hãi. Nếu bạn thấy một người đứng bất động giữa sự hỗn loạn, hãy hét vào mặt họ. Đó là một cách hiệu quả để đưa họ trở lại thực tế. Tình huống tồi tệ nhất là bạn đang ở trong một cabin tối om và nước đang tràn vào. Nếu hoảng loạn, bạn sẽ bay một cánh vô định, đâm vào các vật cản và nhanh chóng kiệt sức. Nhưng nếu bình tĩnh, bạn sẽ nhớ ra một nguyên tắc vật lý cơ bản: bong bóng khí luôn nổi lên trên. Bằng cách bơi theo hướng ngược lại với những bong bóng khí, bạn đang bơi về phía lối thoát. Các bước hành động để sống sót như sau. Kiểm soát hơi thở. Ngay lập tức, hãy buộc cơ thể mình hít một hơi thật sâu và thở ra chậm rãi. Định hướng. Mở mắt ra, tìm kiếm bất cứ nguồn sáng nào từ cửa sổ hoặc cửa ra vào. Nếu ở trong cabin, hãy đi theo dòng nước chảy ra và ngược hướng bong bóng khí. Hãy cẩn thận với những vật thể nổi lớn và những thứ có thể rơi xung quanh bạn. Chúng có thể làm bạn bất tỉnh và khi bạn tỉnh lại, có thể đã quá muộn để thoát ra. Thoát ra ngoài. Nếu bạn ở trên bong, hãy nhảy ra xa khỏi tàu để tránh bị vướng vào dây cừng hoặc các mảnh vỡ. Áo phao. Nếu bạn chưa mặc áo phao, đây là lúc để tìm và mặc nó ngay lập tức. Nếu đã mặc, hãy kiểm tra lại các dây te đai để đảm bảo nó được buộc chặt. Tồi tệ hơn nữa là nếu bạn bị kẹt bên trong, hãy tìm một túi khí. Tại sao? Khi tàu lật úp, không khí có thể bị kẹt lại bên trong, tạo thành một túi khí cho phép bạn thở. Vì vậy, nếu bạn không thể thoát ra ngay lập tức, hãy cố gắng tìm đến khu vực cao nhất của khoang tàu bị lật. Giữ bình tĩnh và thở đều trong khi tìm cách thoát ra ngoài. Ngay khi bạn lên được bong tàu, hãy lao ngay đến một chiếc thuyền cứu sinh. Nếu bạn không thể xác định được chiếc thuyền cứu sinh gần nhất ở đâu, hãy tìm kiếm các thành viên thủy thủ đoàn đang giúp các hành khách sơ tán. Thủy thủ đoàn không được phép rời tàu cho đến khi họ giúp tất cả hành khách đến nơi an toàn. Không ở lại trên bong với thủy thủ đoàn để giúp họ, họ sẽ làm công việc của họ và bạn phải làm công việc của mình là cứu lấy mạng sống và những người thân yêu của bạn. Nhưng giả sử bạn nhìn xung quanh và không thấy có thuyền cứu sinh nào cả và bắt đầu hoảng sợ, thì sao? Trong trường hợp đó, hãy cố gắng tìm một thiết bị nào đó như phao cứu sinh và ném nó xuống nước. Nếu không còn thời gian và bạn nhận ra mình sẽ phải nhảy xuống tàu, thì hãy luôn kiểm tra xem bạn sẽ đáp xuống ở đâu. Không thôi, bạn có thể bị va vào mảnh vỡ, một chiếc thuyền hoặc những người khác và cuối cùng bị chìm dưới nước. Cố gắng nhảy càng gần chiếc thuyền cứu hộ càng tốt, bởi vì nó và thu hút sự chú ý bằng cách vẫy tay và la hét.
Khi đã bên trong, hãy bình tĩnh và kiên nhẫn chờ đợi cứu hộ. Trong khi đó, hãy tụm lại với những người sống sót khác để giữ ấm và điều trị những vết thương nào bạn có. Nếu bạn không thể đến được thuyền cứu sinh hoặc bè cứu sinh, hãy chuẩn bị tinh thần cho những khó khăn lớn hơn nữa. Thông thường, nước lạnh và biển động, hai điều này làm giảm cơ hội sống sót của bạn. Cú sốc lạnh có thể kéo bạn xuống nước nhanh hơn cả khi hạ thân nhiệt bắt đầu. Đó là lý do tại sao việc tự chủ, tập trung vào sự sống tồn và đánh lạc hướng bản thân khỏi những thính tưởng hoang tưởng bằng cách đếm, nhớ lại những bài thơ hoặc nghĩ về những người thân yêu là vô cùng quan trọng để bạn có thể chờ đợi cứu họ. Bản năng của bạn gào thét, bơi đi, bơi in vào sờ ngay lập tức. Nhưng việc làm theo bản năng này, trong hầu hết các trường hợp, lại là một bản án tử. Việc bơi lội vô ích sẽ đốt cháy năng lượng và làm tăng tốc độ mất nhiệt một cách thảm hại. Mục tiêu chính bây giờ là bảo tồn năng lượng, giữ nhiệt và chờ đợi cứu hộ. Hãy ở lại với con tàu. Tại sao? Thân tàu, dù là bị lật, là một chiếc phao cứu sinh khổng lồ. Nó dễ được đội cứu hộ phát hiện ra từ xa hơn rất nhiều so với một người đang bơi. Đừng bao giờ cố gắng bơi vào sờ, trừ khi sờ ở gần và bạn chắc chắn 100% về khả năng của mình. Hãy trèo lên thân tàu bị lật. Tại sao? Ra khỏi mặt nước là ưu tiên hàng đầu để chống lại tình trạng hạ thân nhiệt. Nước làm cơ thể mất nhiệt nhanh hơn gấp 25 lần so với không khí. Ngay cả trong vùng nước ấm, hạ thân nhiệt vẫn là mối đe dọa. Vì vậy, cố gắng trèo lên phần thân tàu nổi lên mặt nước, giúp đỡ những người khác cùng lên. Kiểm tra và tập hợp mọi người. Tập trung thành nhóm, giúp giữ tinh thần, dễ được phát hiện hơn và có thể giữ ấm cho nhau. Tìm kiếm những người mất tích xung quanh tàu nếu có thể. Giữ mọi người gần nhau. Tìm kiếm bất cứ thứ gì nổi được như áo phao dự phòng, thùng rỗng, phao cứu sinh, các mảnh vỡ lớn, giống như ba chàng trai đã tìm được một chiếc ghế nổi và sống sót. Giai đoạn tiếp theo bạn phải đối mặt là chờ đợi cứu hộ. Nếu bạn phải dưới nước, hạn chế cử động không cần thiết để tiết kiệm năng lượng. Áp dụng tư thế HELP, Head Escape Listening Posture, co hai đầu gối lên ngực và khoanh tay ôm lấy chúng. Tư thế này giúp giảm mất nhiệt ở các vùng quan trọng. Nếu có nhiều người, hãy tụm lại thành một vòng tròn, ôm sát vào nhau để giữ ấm. Nếu bạn ở trên thân tàu, ngồi sát vào nhau để cản gió và giữ nhiệt. Tạo tín hiệu cứu hộ bằng cách sử dụng bất cứ thứ gì bạn có. Những điều tuyệt đối không nên làm: không uống nước biển, nó sẽ làm bạn mất nước nhanh hơn và gây tổn thương thận. Không cởi bỏ quần áo khi ở dưới nước, quần áo giúp giữ lại một lớp nước mỏng gần da, làm chậm quá trình mất nhiệt. Hy vọng bạn đã học được nhiều điều. Và nếu bạn chưa biết stress, căng thẳng tàn phá sức khỏe của mình như thế nào và cách xử lý, thì click vào video này.